Hello, xin chào mừng các bạn đã đến với Pixelert và mình là Ngọc Tú. Như tiêu đề video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau xác định vị trí người về khoảng cách, về kích thước để làm sao khi mà chúng ta thu phóng nó phù hợp với bối cảnh của bức ảnh nhé. Nào, bắt đầu video ngày hôm nay thôi. Các bạn thấy này, ở đây mình đang có ảnh của một chàng trai đang đi ở trên một cái sa mạc như thế này. Thì để có thể thu phóng được một cách chính xác nhất thì các bạn cần phải chú ý là làm sao chúng ta xác định được đâu là cái điểm, đâu là cái đường mà cái hướng mắt của chúng ta nhìn vào bức ảnh. Đó là cái tâm điểm, đó là cái vị trí mà cái ống kính máy ảnh khi người ta chụp á, nó sẽ hướng vào vị trí đó. Nào, đầu tiên thì mình sẽ nhấn tổ phím Ctrl R để mở cái phần thước gióng ra. Trong đây thì các bạn để ý này, khi mà mình kéo thước gióng này, mình đặt xuống cái vị trí ở cái đường chân trời này, cái khoảng cách ở đây, khi mà mắt các bạn nhìn vào màn hình của chúng ta và chúng ta đặt vào cái vị trí bối cảnh thì các bạn sẽ thấy có phải là mắt chúng ta đang tập trung vào vị trí dưới này không ạ, hay là tập trung vào vị trí này không. Rõ ràng là cái điểm mà ăn với cái mắt người nó đang ở khu vực đường chân trời như thế này. Thì tất cả những điểm nằm trên cái khu vực cái đường kẻ xanh này của mình, nó chính là những cái nát cắt để cho chúng ta biết vị trí mắt người chúng ta làm sao đang nhìn vào nó. Thì khi mà chúng ta đã có một cái đường, một cái nát cắt như thế này rồi, các bạn có thể kéo thêm một cái đường ở đây và vị trí giữa này cũng được này, để chúng ta biết chắc chắn là sao cái bức ảnh của chúng ta nó được lấy tại vị trí chỗ này chính là một cái tâm điểm của hướng của cái camera của chúng ta. Và ngoài ra các bạn cũng có thể xác định tâm điểm bằng cách là chúng ta xác định dựa trên bóng của ánh sáng mặt trời. Chẳng hạn như bức ảnh này, cái phần bóng nó đang lệch ra như thế này. Nào, mình sẽ thu nhỏ lại một chút này. Ở đây thì mình sẽ sử dụng đến cái công cụ ruler với phím tắt là chữ Y ngắn nhé. Và mình có thể vẽ vào đây một cái đường như thế này. Mình vẽ chéo theo đúng cái chiều của cái bóng này. Nó sẽ lệch khá xa ở đây,到tận vị trí này. Ok, là mình sẽ kéo cái đường này vào đây để xác định vị trí. Nó sẽ lệch tận đây. Nhưng mà cái này nó không có quan trọng, các bạn chỉ cần quan tâm cho mình cái đường ngang này thôi. Tất cả những cái vị trí nào ở trên cái đường ngang này chính là tâm điểm của mắt người. Nào, bây giờ thì chúng ta sẽ làm kỹ hơn để thu phóng cái bức hình này nhé. Đầu tiên thì ở đây mình sẽ tách hình chàng trai ra đã. Để tách cái hình này ra thì đầu tiên mình sẽ sử dụng tạm ở đây nhé. Mình sẽ sử dụng đến lasso tool này. Mình sẽ tạo một cái vùng chọn nhỏ nhỏ xung quanh cái này, cả phần bóng luôn. Rồi sau đó thì các bạn truy cập vào select và chọn color ramp cho mình. Ở đây mình sẽ chấm vào cái phần màu đen này ở trên người này. Mình sẽ kéo cái này cao lên một tí này. Rồi, ok. Và chúng ta sẽ xem những cái vị trí nào mà nó bị dư ra. Các bạn giữ phím Shift để mà lấy thêm chi tiết này. Giữ phím Alt để bỏ đi những phần không cần thiết. Ok, sau khi lấy xong là mình sẽ nhấn Ctrl G, nhân lên một lớp này. Và mình sẽ đưa cái hình này về Smart Object. Mình sẽ nhân thêm lên một vài hình nữa. Ctrl G một cái nữa này, tắt cái này đi. Nào, bây giờ thì mình sẽ nhấn Ctrl T. Các bạn ý là chúng ta sẽ phải kéo cái tâm điểm ở đây, chúng ta đặt nó vào cái vị trí ở chỗ này, đặt đúng vào chỗ này nhé. Đây là cái vị trí nó thu phóng này, đây đặt đúng vào vị trí chỗ này, cái vị trí giao giữa hai cái đường màu xanh này. Và sau đó thì các bạn giữ phím Shift và cả Alt cho mình nhé. Trong MacBook thì các bạn giữ phím Shift và phím Option cho mình nhé. Và chúng ta thu nhỏ lại như thế này. Chúng ta không được giữ một hai phím nhé, chúng ta phải giữ cả hai nhé. Và thu nhỏ nó lại như này để chúng ta sẽ xác định được các vị trí mà các nhân vật chúng ta sẽ đặt dựa theo là bối cảnh. Chẳng hạn này, mình giữ Shift, bây giờ mình Shift này, mình di chuyển sang ngang này thì mình sẽ đặt vào đây. Ok, và chúng ta tích vào đây thì chúng ta sẽ xác định được cái vị trí, cái bối cảnh của nhân vật sẽ đứng dựa theo cái khoảng cách của họ. Là mình sẽ nhân lên một cái nữa này, Ctrl G, Ctrl T, và chúng ta lại tiếp tục đưa cái điểm này về đúng cái vị trí này. Các bạn phải đặt đúng vào đây nhé, đừng đặt nó lệch ra nhé. Và chúng ta cũng giữ Shift và Alt và thu bé nó lại, thu thật nhỏ lại một chút này cũng được này. Mình sẽ giữ Shift và kéo sang bên đây. Đó, thì chúng ta sẽ biết đúng cái vị trí của nhân vật ở trong bối cảnh như thế này. Nào, mình sẽ thu thêm hai cái hình nữa này, nhân nó lên, Ctrl T này, đặt đúng vào đây. Hình này cho to ra này. Nhớ giữ phím Shift và kéo sang nhé, chứ chúng ta không kéo sang các vị trí khác để tránh nó bị lệch. Rồi, mình đưa lên trên cùng này. Nào, mình sẽ làm thêm một hình nữa này. Là mình nhấn Ctrl H để kết thúc này. Thì các bạn sẽ thấy là mình sẽ có được một cái phối cảnh như này với các nhân vật ở các cái vị trí khác nhau và nó sẽ phù hợp với không gian của bức ảnh. Thông thường thì với những bức ảnh mà các bạn đã có sẵn một nhân vật bên trong thì chúng ta khá là dễ. Tuy nhiên là với những cái ảnh mà các bạn tự ghép thì đôi khi chúng ta phải ướm và phải tự tính toán nhé. Tại vì lúc đấy thì sẽ chẳng có cách nào khác đâu. Với những ảnh ở xa như thế này thì theo bối cảnh chúng ta cũng phải làm nó hơi mờ một tí này, filter, blur, Gaussian blur. Ở đây mình sẽ đặt nó là 1 này. Ok, hình này, filter, Gaussian blur, đây là 0.5 thôi.
Hình này cũng filter Gaussian blur 0.5 và hình này thì cũng là 1 thôi. Chúng ta đã xác định tâm điểm ở chính giữa thì các vị trí khác càng xa nó sẽ càng mờ dần. Thì trong video này mình sẽ chỉ hướng dẫn các bạn cách để chúng ta đặt hình vào trong bối cảnh sao cho phù hợp thôi. Còn đây không phải là một video về ghép hình nhé. Video này thì mình sẽ kết thúc tại đây thôi. Nếu như bạn có bất kỳ thắc mắc hay câu hỏi gì thì đừng quên comment xuống phía dưới để cho mình biết ý kiến nhé. Nhớ nhấn like và subscribe để hỗ trợ mình cũng như là xem nhiều các video khác nữa. Một lần nữa xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nhé.